Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Món Ăn Ngon. Hôm nay thì mình sẽ làm món tàu hũ hấp sốt thịt băm. Món ăn này thì mình làm rất là đơn giản và vô cùng bổ dưỡng nha các bạn. Ở đây mình có chuẩn bị 4 miếng tàu hũ trắng. Đầu tiên thì mình sẽ đi xắt tàu hũ ra trước nhé. Tàu hũ thì mình sẽ xắt thành những cái cục vuông vuông vừa ăn nhỏ nhỏ thôi. Tàu hũ mình xắt xong đó, mình sẽ cho vào trong một cái tô. Mình đập 4 cái trứng gà vào trong một cái tô. Mình sẽ cho vào trong tô trứng là nửa muỗng canh hạt nêm, nửa muỗng canh đường. Nước mắm thì mình cũng cho vào nửa muỗng canh. Và mình chế vào đây là 200 ml nước. Mình đánh đều lên nhé. Và mình sẽ đổ cái tô trứng này vào tô tàu hũ. Mình dùng cái rây nha các bạn để mình lượt cho trứng nó không có bị lợn cợn. Rồi trứng thì mình cũng đã lượt xong rồi đấy các bạn. Bây giờ mình sẽ đem đi hấp nha. Mình đun sôi một nồi nước và nước cũng đã sôi rồi. Nước phải thật là sôi nha các bạn, rồi mình mới cho cái tô tàu hũ với trứng vào để mình hấp. Và mình sẽ hấp trong vòng 15 phút. Khi hấp thì mình để lửa vừa thôi. Trong khi mà mình chờ hấp trứng với lại tàu hũ đó các bạn, thì mình sẽ đi rửa thịt. Thịt ở đây mình dùng là thịt heo. Mình sẽ dùng 200g thịt heo. Mình cho vào trong cái tô. Và cho vào đây là nửa muỗng canh muối nhé. Mình sẽ rửa thịt với lại muối nha các bạn, cho nó thật là sạch đó. Các bạn mua lựa cái phần thịt nạc dăm đó các bạn, thì nó sẽ có nạc nạc mỡ mỡ nè, với lại thịt nó mềm đó. Khi mà mình xào nó cũng rất là ngon, ăn cũng mềm nữa, nó không có bị khô cứng nhé. Các bạn chọn mua thịt sẽ có cái màu hồng nhẹ nhẹ như vậy nè, là thịt mới tươi ngon nha. Mình sẽ xo thịt với lại muối khoảng chừng 3 đến 5 phút cho thật là sạch, rồi mình rửa lại khoảng 2-3 lần nước nha các bạn. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu bằm thịt ra. Mình xắt mỏng xong rồi mình mới bằm nhé. Hoặc là nhà bạn nào mình có máy xay thì các bạn có thể cho thịt vào trong máy để mình xay, cho nó nhanh cũng được nữa. Bây giờ mình sẽ băm tỏi với hành tím. Ở đây mình dùng 2 tép tỏi và 2 củ hành tím nhé. Hành lá thì mình sẽ sắc nhuyễn. Ớt thì ở đây mình sẽ dùng 2 trái ớt. Bây giờ mình sẽ đi rửa đậu. Và đậu ở đây mình dùng là đậu bún nha các bạn. Đậu bún thì mình sẽ dùng 50g. Mình cho nước nhập đậu bún, sau đó cho vào nửa muỗng canh muối. Mình ngâm khoảng 5 phút nha các bạn. Rồi mình sẽ rửa lại. Đậu này thì mình sẽ sắc khúc nhỏ nhỏ thôi nha các bạn.
Và quay trở lại với cái tô trứng với tàu hũ đó các bạn, thì mình hấp nãy giờ cũng đã chín rồi. Giờ mình sẽ lấy ra. Bây giờ thì mình sẽ đi làm cái sốt nhé. Mình sẽ cho cái phần thịt bằm khi nãy vào trong cái chảo. Mình xào cho thịt săn lên nha các bạn. Thịt mình xào đã săn lại rồi, giờ mình sẽ cho vào đây là 1 muỗng canh dầu ăn. Rồi mình cho vào tỏi với hành tím băm nhuyễn nhé. Mình đảo đều lên. Mình xào cho thịt này nó hơi vàng cháy cháy xíu nha các bạn, cho thịt mình nó được thơm hơn đó. Bây giờ mình sẽ cho gia vị vào trong cái chảo thịt luôn. Mình cho vào đây là nửa muỗng canh hạt nêm và nửa muỗng canh đường. Dầu hào mình sẽ cho vào nửa muỗng canh và nửa muỗng canh nước mắm. Mình sẽ cho vào khoảng nửa muỗng cà phê tiêu xay. Tương ớt thì mình sẽ cho vào 1 muỗng canh. Mình đảo đều lên nhé. Các bạn thấy thịt lúc này nó bắt đầu nó hơi cháy xém xém rồi nè. Như vậy thì nó mới thơm nha. Và mình sẽ cho đậu vào luôn. Xào đều lên nhé các bạn. Wow, cái mùi rất là thơm luôn đó. Mình sẽ cho vào trong chảo là 300ml nước. Mình để lửa lớn lên nha, để cho cái nước này nó sôi lên. Nước đã sôi lên rồi đó các bạn. Bây giờ mình sẽ hạ lửa nhỏ xuống. Và mình sẽ nấu trong vòng 5 phút. Bây giờ mình sẽ pha bột năng nhé. Mình chuẩn bị khoảng nửa chén nước. Rồi cho vào đây là 2 muỗng cà phê bột năng. Mình khuấy đều lên. Khuấy đều cho bột năng hòa tan trong nước. Rồi chút nữa mình sẽ cho chén bột năng này vào trong cái phần nước sốt nhé, để tạo cái độ sền sệt đó. Mình sẽ đổ cái chén nước bột năng này vào trong cái chảo luôn nha. Rồi mình khuấy đều lên. Khi mà các bạn thấy bột năng nó trong lại là nó chín rồi đó, rất là mau chín nhé. Và lúc này thì các bạn có thể nêm nếm lại cái sốt cho hợp khẩu vị ăn của gia đình mình rồi. Cho nước sốt này nó sôi lên một lần nữa rồi mình sẽ đổ vào trong cái tô trứng với tàu hũ nhé. Rồi mình sẽ chế nước sốt vào trong cái tô. Wow, nhìn hấp dẫn quá ha các bạn. Mình sẽ rắc thêm hành lá với lại ớt vào nữa. Wow, tàu hũ mình múc lên đó các bạn, rất là mềm luôn á. Wow, ngon lắm luôn á các bạn ơi. Tàu hũ với trứng á, thì mình ăn nó mềm nè và rất là thơm, kết hợp với lại cái sốt thịt bằm này rất là ngon luôn, vị rất là đậm đà nhé. Món này các bạn có thể ăn không, hoặc mình có thể ăn với cơm cũng được nữa.